COVID-19's full death toll is nearly 3 times higher than reported. WHO data suggests about 14.9 million people around the world died as a direct or indirect result of COVID-19 in the period between January 1, 2020, and December 31, 2021, according to new estimates from the World Health Organization, nearly 3 times more deaths than were officially reported. There were 5.4 million COVID-19 deaths reported to WHO during that timeframe, resulting in an excess mortality estimate of 9.5 million more deaths than what was reported. Excess mortality is the difference between the number of deaths that have been recorded and those that would be expected in the absence of the pandemic, said Samira Azma, Assistant Director General for the Data, Analytics and Delivery for Impact Division of WHO. The 14.9 million deaths include deaths directly attributed to COVID-19 that were reported to WHO, deaths directly attributed to COVID-19 that were not counted or reported, deaths indirectly associated with the pandemic due to the wider impact on health systems and society, Asma explained. The figure also subtracts any deaths that were avoided due to changes in social behaviors, such as fewer fatalities from car wrecks because of lockdowns or travel restrictions. The estimated range of excess deaths was 13.3 million to 16.6 million over the 24-month period, according to the methodology used in the WHO report. In the United States, the number of excess deaths was 932,458 by December 31, 2021, according to WHO. The estimated number of deaths ranges from 886,917 to 978,225. That's about 100,000 more people than the 824,338 deaths the United States reported on December 31, 2021, according to data from Johns Hopkins University. Knowing how many people died due to the pandemic will help us to be better prepared for the next, Asma said at a news conference Thursday, adding, "We need to honor the lives tragically cut short, lives we lost, and we must hold ourselves and our policymakers accountable." The metrics paint a fuller picture of the extent of the pandemic and can be used to guide and implement public health policies, according to Asma. When we underestimate, we may underinvest. And when we undercount, we may miss targeting the interventions where they are needed most, and this also deepens inequalities, she said. William Emsombury, technical officer with whose Department of Data and Analytics, said that about 57% of the excess deaths were in men, and 82% were in people above the age of 60. Nearly 70% of the excess deaths were concentrated in 10 countries, Emsombury said, listing them alphabetically: Brazil, Egypt, India, Indonesia, Mexico, Peru, Russia, South Africa, Turkey and the United States. The Indian government Thursday raised multiple objections on the validity and robustness of the mathematical models used by WHO to calculate a new estimate of the COVID-19 death toll in India. India reported 481,000 COVID-19 deaths over the 24-month period, but whose methodology shows that there were nearly 10 times as many, estimating 4.74 million excess deaths, with a range of 3.3 million to 6.5 million excess deaths. Throughout the process of dialogue, engagement and communication with WHO has projected different excess mortality figures for India citing multiple models, which itself raises questions on the validity and robustness of the models used. A modeling approach which provides mortality estimates on the basis of another estimate, while totally disregarding the actual data available within the country, exhibits lack of academic rigor, read a statement released by the Indian Ministry of Health and Family Welfare. India has repeatedly dismissed reports of excess death or underreported COVID-19 deaths since the start of the pandemic, especially during its devastating second wave in 2021. According to the Health Ministry Thursday, the total number of COVID-19 cases recorded since the start of the pandemic stands at 43. Số liệu của WHO cho thấy con số tử vong toàn bộ của COVID-19 cao gấp gần 3 lần so với báo cáo khoảng 14,9 triệu người trên toàn thế giới đã chết do hậu quả trực tiếp hoặc gián tiếp của COVID-19 trong khoảng thời gian giữa ngày 1 tháng 1 năm 2020 và 31 tháng 12 năm 2021 theo ước tính mới từ Tổ chức Y tế Thế giới. Số ca tử vong nhiều gấp gần 3 lần so với được báo cáo chính thức. Có 5,4 triệu ca tử vong COVID-19 được báo cáo cho WHO trong khung thời gian đó, dẫn đến ước tính tử vong vượt quá 9,5 triệu ca tử vong hơn so với những gì được báo cáo. Samira Asma, trợ lý tổng giám đốc Bộ phận Dữ liệu, Phân tích và Phân phối tác động của WHO cho biết tỷ lệ tử vong dư thừa là sự khác biệt giữa số ca tử vong đã được ghi nhận và những người dự kiến trong trường hợp không có đại dịch này.
14,9 triệu ca tử vong bao gồm các ca tử vong trực tiếp do COVID-19 được báo cáo cho WHO, các ca tử vong trực tiếp do COVID-19 không được tính hoặc báo cáo, tử vong gián tiếp liên quan đến đại dịch do tác động rộng hơn đến hệ thống y tế và xã hội, Asma giải thích. Con số này cũng trừ đi bất kỳ trường hợp tử vong nào đã tránh được do những thay đổi trong hành vi xã hội, chẳng hạn như số tử vong ít hơn từ các vụ đắm xe hơi vì bị khóa chặt hoặc hạn chế đi lại. Ước tính phạm vi tử vong dư thừa là 13,3 triệu đến 16,6 triệu trong khoảng thời gian 24 tháng, theo phương pháp được sử dụng trong báo cáo của WHO. Tại Hoa Kỳ, số ca tử vong dư thừa là 932.458 đến ngày 31 tháng 12 năm 2021 theo WHO. Con số người chết ước tính dao động từ 886.917 đến 988.225. Đó là khoảng 100.000 người nhiều hơn 824.338 ca tử vong mà Hoa Kỳ báo cáo vào ngày 31 tháng 12 năm 2021, theo số liệu từ Đại học Johns Hopkins. Biết bao nhiêu người chết do đại dịch này sẽ giúp chúng ta chuẩn bị tốt hơn cho kế tiếp, Asma nói tại một cuộc họp báo thứ 5, nói thêm, chúng ta cần tôn vinh những cuộc sống bị cắt ngắn, cuộc sống mà chúng ta đã mất và chúng ta phải giữ bản thân và các nhà hoạch định chính sách chịu trách nhiệm. Các chỉ số này vẽ một bức tranh đầy đủ hơn về mức độ của đại dịch và có thể được sử dụng để hướng dẫn và thực hiện các chính sách y tế cộng đồng, theo Asma. Khi chúng ta đánh giá thấp, chúng ta có thể thiếu đầu tư. Và khi chúng ta đếm ngược, chúng ta có thể bỏ lỡ việc nhắm mục tiêu các can thiệp vào những nơi cần thiết nhất và điều này cũng làm sâu sắc thêm sự bất bình đẳng, bà nói. William M. Samburi, cán bộ kỹ thuật của Cục Dữ liệu và Phân tích của WHO, cho biết khoảng 57% số ca tử vong vượt quá là ở nam giới, và 82% là ở những người trên 60 tuổi. Gần 70% số ca tử vong dư thừa tập trung ở 10 quốc gia, M. Samburi cho biết, liệt kê chúng theo thứ tự bảng chữ cái, Brazil, Ai Cập, Ấn Độ, Indonesia, Mexico, Peru, Nga, Nam Phi, Thổ Nhĩ Kỳ và Hoa Kỳ. Chính phủ Ấn Độ thứ 5 đã đưa ra nhiều phản đối về tính hợp lệ và mạnh mẽ của các mô hình toán học được sử dụng bởi WHO để tính toán một ước tính mới về số người chết COVID-19 ở Ấn Độ. Ấn Độ đã báo cáo 481.000 ca tử vong COVID-19 trong khoảng thời gian 24 tháng, nhưng phương pháp của WHO cho thấy có gần 10 lần số người chết, ước tính 4,74 triệu ca tử vong vượt quá mức, với khoảng 3,3 triệu đến 6,5 triệu ca tử vong vượt quá. Trong suốt quá trình đối thoại, tham gia và giao tiếp với WHO đã dự báo các con số tử vong dư thừa khác nhau cho Ấn Độ trích dẫn nhiều mô hình, tự nó đặt ra những câu hỏi về tính hợp lệ và mạnh mẽ của các mô hình được sử dụng. Một cách tiếp cận mô hình cung cấp ước tính tử vong trên cơ sở ước tính khác, trong khi hoàn toàn bỏ qua các dữ liệu thực tế có sẵn trong nước cho thấy thiếu nghiêm ngặt về học thuật, đọc một tuyên bố của Bộ Y tế và Phúc lợi gia đình Ấn Độ. Ấn Độ đã nhiều lần bác bỏ các báo cáo về tử vong quá mức hoặc các ca tử vong COVID-19 được báo cáo thấp kể từ khi bắt đầu đại dịch, đặc biệt là trong đợt thứ 2 tàn phá của nó vào năm 2021. Theo Bộ Y tế thứ 5, tổng số trường hợp COVID-19 được ghi nhận kể từ khi bắt đầu đại dịch đứng ở 43.